Bạn có biết rằng ngày sinh của bạn không chỉ là một con số ngẫu nhiên hay không? Nó mang theo những bí mật sâu sắc về nghiệp báo và những bài học tâm linh mà bạn cần phải học trong cuộc sống này. Trong video này, chúng tôi sẽ tiết lộ những lời dạy của Phật giáo về cách ngày sinh có thể xác định những thách thức, phước lành và mục đích của tâm hồn bạn. Hãy sẵn sàng để ngạc nhiên vì những gì bạn sắp khám phá có thể thay đổi mọi thứ bạn nghĩ về số phận của mình. Hãy tưởng tượng rằng cuối cùng bạn đã tìm ra nguyên nhân khiến những khuôn mẫu quen thuộc cứ lặp đi lặp lại trong cuộc sống của mình, hoặc tại sao bạn thu hút những kiểu người và tình huống cụ thể. Bạn có muốn biết cách phá vỡ những vòng nghiệp tiêu cực này và thu hút thêm bình an, thịnh vượng và tình yêu vào hành trình của mình hay không? Nếu có, thì bạn cần nghe những điều mà chúng tôi sẽ chia sẻ hôm nay. Và điều gì sẽ xảy ra nếu tôi nói với bạn rằng bí quyết để thay đổi tương lai của bạn ẩn giấu trong những con số từ quá khứ của bạn. Mỗi giây trôi qua, ngày càng có nhiều người khám phá ra làm thế nào những con số trong ngày sinh của họ nắm giữ chìa khóa cho sự cân bằng tinh thần và sự thức tỉnh sâu sắc. Đừng bỏ lỡ khải huyền này nếu bạn muốn khám phá tất cả những bí ẩn. Và hơn thế nữa, hãy nhớ cho video này một lượt thích, đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ nội dung mang tính biến đổi nào như thế này. Đây là một thử thách dành cho bạn. Hãy để lại một nhận xét bên dưới như: tôi thích những điều tích cực vào cuộc sống của mình. Hãy bắt đầu thay đổi trái tim của bạn ngay từ bây giờ. Khái niệm về nghiệp thường bị hiểu lầm. Nhiều người cho rằng nó đơn giản chỉ là luật nhân quả, một hình phạt hay khen thưởng tự động cho hành động của một người. Tuy nhiên, giáo lý Phật giáo cho chúng ta thấy rằng nghiệp còn sâu sắc hơn nhiều. Nghiệp là sự tích lũy năng lượng được hình thành không chỉ bởi hành động thể chất mà còn bởi những ý định, suy nghĩ và cảm xúc mà chúng ta mang theo trong suốt cuộc đời kể từ khi sinh ra. Mỗi người đã mang trong mình một trường nghiệp, một tập hợp các xu hướng và bài học cần được hiểu và thực hiện. Vậy tại sao điều này lại quan trọng? Bởi vì hiểu được nghiệp của bạn có thể là chìa khóa để mở ra con đường sống hài hòa và viên mãn hơn. Khi chúng ta nhận thức được những ảnh hưởng nghiệp báo mà mình mang theo khi đến trái đất, chúng ta có thể đưa ra những quyết định sáng suốt hơn, phù hợp với mục đích tâm linh của mình. Hãy tưởng tượng, nếu bạn có thể xác định những mô hình tiêu cực cứ lặp đi lặp lại trong cuộc sống của mình, thay vì chỉ phản ứng với chúng, bạn có thể biến chúng thành cơ hội cho sự phát triển và tiến hóa cá nhân. Các bậc thầy Phật giáo dạy rằng nghiệp báo không phải chỉ là một câu nói, mà thực chất là một lời mời để chuyển hóa. Nó không phải là sự trừng phạt từ kiếp trước, mà là một cơ hội để rèn luyện tâm hồn và tiến hóa về mặt tinh thần. Bằng cách nhận ra những kiểu nghiệp này, bạn có thể bắt đầu điều chỉnh hành động và suy nghĩ của mình để hiện tại và tương lai phù hợp với phiên bản tốt nhất của chính bạn. Hãy chú ý theo dõi và tự hỏi nghiệp chướng của bạn có thể đang cố dạy bạn điều gì. Trong video này, chúng tôi sẽ hướng dẫn bạn trên con đường hiểu biết sâu sắc về bản thân để bạn có thể xác định và vận dụng những năng lượng này trong cuộc sống của mình thông qua sức mạnh chuyển hóa của giáo lý Phật giáo. Đây là thời điểm để bạn mở mang tâm trí và kết nối với trí tuệ cổ xưa. Điều này cuối cùng có thể mang lại câu trả lời mà bạn đang tìm kiếm để hiểu nghiệp của mình nói gì về bạn. Chúng tôi cần tính con số nghiệp của bạn. Con số này giống như một hướng dẫn tiết lộ những thử thách và bài học bạn phải đối mặt trong cuộc sống này. Tin tốt là việc tính con số này rất đơn giản. Bạn chỉ cần sử dụng ngày sinh của mình. Hãy cùng nhau thực hiện để mọi thứ trở nên rõ ràng, không ai còn nghi ngờ. Trước tiên, bạn sẽ cần ngày sinh đầy đủ của mình như ngày, tháng và năm. Hãy lấy một ví dụ để làm mọi thứ dễ dàng hơn. Giả sử ai đó sinh vào ngày 15 tháng 7 năm 1990. Bước đầu tiên là xem số của ngày. Trong ví dụ này, ngày là 15,
Để đơn giản hóa số này, chúng ta cần cộng hai chữ số lại với nhau như 1 cộng 5 bằng 6. Nếu bạn sinh vào một ngày có một chữ số, ví dụ như ngày 7, bạn đã có số và không cần thêm bất cứ điều gì. Nhưng nếu ngày có hai chữ số như 23, 11 hoặc 18, bạn sẽ cộng hai số để có một chữ số. Bây giờ hãy chuyển sang tháng. Tháng 7 là tháng thứ 7 trong năm, nên số của tháng là số 7. Số này đã có một chữ số, vì vậy chúng ta không cần phải làm gì khác. Tuy nhiên, nếu tháng sinh của bạn là tháng 10, tháng 11 hoặc 12, bạn cần thêm các chữ số. Ví dụ như trong trường hợp ngày 10 tháng 10, bạn sẽ có 1 cộng 0 bằng 1. Ngày 11 tháng 11 trở thành 1 cộng 1 bằng 2, và tương tự cho các tháng khác. Sau khi hiểu về ngày và tháng, hãy chuyển sang năm sinh. Trong ví dụ này, năm là năm 1990. Bạn cần cộng tất cả 4 chữ số lại với nhau. Đầu tiên, cộng 1 với 9 là bằng 10. Sau đó, cộng 10 vào 9, chúng ta có số 19. Cuối cùng, cộng 1 với 9 là bằng 10. Và vì 10 vẫn là một số có hai chữ số, chúng ta cần đơn giản hóa nó một lần nữa. 1 cộng 0 bằng 1. Vậy, số của năm bây giờ là 1. Giờ thì chúng ta đã có các số đơn giản cho ngày, tháng và năm. Bước tiếp theo là cộng 3 kết quả này. Trong ví dụ của chúng ta có 6 cho ngày, 7 cho tháng và 1 cho năm. Chúng ta cộng 3 số này lại, 6 cộng 7 bằng 13, và sau đó 13 cộng 1 bằng 14. Chúng ta gần đạt được kết quả, nhưng 14 vẫn là số có hai chữ số, nên chúng ta cần đơn giản hóa một lần nữa, tức là 1 cộng 4 bằng 5. Đây chính là số nghiệp mà chúng ta đang tìm kiếm. Kết quả cuối cùng trong trường hợp này là 5. Mỗi con số từ 1 đến 9 đều có ý nghĩa riêng, tượng trưng cho những bài học và thử thách khác nhau trong cuộc sống. Biết rằng con số nghiệp quả của bạn giống như một hướng dẫn tâm linh cá nhân. Nó có thể giúp bạn hiểu rõ hơn về những kiểu mẫu lặp đi lặp lại trong cuộc sống của mình, về những thách thức nảy sinh và cả những năng khiếu bạn có và nên phát triển. Điều quan trọng cần nhớ là con số này không chỉ là một giá trị toán học, mà còn là chìa khóa mở ra cánh cửa để hiểu sâu hơn về bạn là ai và làm thế nào bạn có thể tiến hóa về mặt tâm linh. Bây giờ bạn đã biết cách tính toán nó. Hãy cùng tìm hiểu xem con số nghiệp báo của bạn nói gì về bạn. Để tính toán con số nghiệp chướng của bạn, bạn cần hiểu ý nghĩa thực sự của nó. Mỗi con số từ 1 đến 9 mang một tập hợp đặc biệt riêng, những thách thức và bài học tâm linh giúp giải thích hành trình cuộc đời của bạn. Hãy cùng khám phá từng con số để xem con số nghiệp báo của bạn nói gì về bạn. Nếu con số nghiệp chướng của bạn là 1, hành trình cuộc đời của bạn có mối liên hệ chặt chẽ với việc khám phá bản sắc riêng và khả năng lãnh đạo mọi người. Những người có con số 1 thường có nghị lực tiên phong, được kêu gọi trở thành những nhà lãnh đạo đổi mới và tin tưởng vào khả năng phán đoán của chính mình. Con đường dành cho những người có con số này liên quan đến việc học cách chịu trách nhiệm về các tình huống, cho dù trong các mối quan hệ cá nhân hay sự nghiệp. Tuy nhiên, sức mạnh lãnh đạo này đi kèm với trách nhiệm, và bạn cần biết cách cân bằng mong muốn độc lập với nhu cầu hợp tác và tôn trọng người khác. Bài học cơ bản số 1 là sự tự tin. Có thể có những lúc bạn cảm thấy như đang bơi ngược dòng, hoặc cần nổi bật để cảm thấy được trân trọng. Điều này có thể mang lại cảm giác bị cô lập, hoặc khiến bạn phải chiến đấu chăm chỉ hơn những người khác để đạt được mục tiêu của mình. Sự chuyển đổi thực sự xảy ra khi bạn hiểu rằng khả năng lãnh đạo không chỉ là việc trở thành người đầu tiên hay người giỏi nhất, mà còn là truyền cảm hứng cho người khác để tìm ra điều tốt nhất ở bản thân họ. Một trong những thách thức chung đối với những người có nghiệp số 1 là nguy cơ rơi vào tính ích kỷ và kiêu ngạo. Thường thì nhu cầu độc lập và đi theo con đường riêng có thể khiến bạn mất kết nối với những người xung quanh, tạo ra rào cản ngăn cản sự hợp tác thực sự. Để vượt qua điều này, bạn cần phát triển khả năng lắng nghe người khác và nhận ra giá trị của sự hợp tác. Bài học ở đây
là không ai đạt đến đỉnh cao một mình. Con số 1 cũng kêu gọi sự cân bằng giữa hành động và sự kiên nhẫn. Tính thiếu kiên nhẫn và mong muốn đạt được kết quả nhanh chóng có thể dẫn đến những quyết định bốc đồng hoặc từ bỏ quá sớm. Học cách kiên nhẫn và tin tưởng vào quá trình là rất quan trọng đối với những người mang năng lượng này. Nếu con số nghiệp chướng của bạn là số 2, vậy thì cuộc sống của bạn xoay quanh quan hệ đối tác, hợp tác và hòa hợp. Những người có số 2 thường rất nhạy cảm và trực quan, có khả năng nhận biết cảm xúc của người khác ngay cả khi không cần lời nói. Sự nhạy cảm này có thể vừa là món quà, vừa là một thách thức. Bạn được mời gọi trở thành một người hòa giải tự nhiên, xây dựng nhịp cầu giữa những người khác và giúp tạo ra sự cân bằng trong các tình huống xung đột. Sự hiện diện của bạn có khả năng mang lại hòa bình và sự hiểu biết, nhưng con đường dẫn đến nhận thức này có thể khó khăn. Bài học cuộc sống cho số 2 là học cách tìm ra sức mạnh trong sự dễ bị tổn thương. Là người tìm kiếm sự hòa hợp, bạn có thể thấy mình tránh xung đột hoặc kìm nén nhu cầu của bản thân để giữ hòa bình. Tuy nhiên, sự hòa hợp thực sự có thể đạt được khi bạn học cách thành thật về cảm xúc của mình và coi trọng nhu cầu của bản thân như bạn coi trọng nhu cầu của người khác. Thách thức là học cách giao tiếp một cách quyết đoán. Những người có nghiệp là số 2 thường phải đối mặt với nỗi sợ bị từ chối hoặc không được yêu thương đầy đủ. Sự bất an này có thể khiến họ tìm kiếm sự xác nhận từ bên ngoài hoặc trở nên phụ thuộc quá mức vào người khác. Để vượt qua điều này, bạn cần hiểu rằng giá trị bản thân không phụ thuộc vào sự tán thành của người khác. Đây là lúc sự biến đổi thực sự xảy ra khi bạn nhận ra rằng sức mạnh bên trong đến từ việc hiểu rõ bản thân và biết rằng bất kể hoàn cảnh nào bạn cũng đủ. Ngoài ra, nghiệp số 2 dạy tầm quan trọng của cân bằng cảm xúc. Bạn có khả năng tạo ra sự hòa hợp xung quanh mình, nhưng bạn cần học cách bảo vệ năng lượng của chính mình như những khoảnh khắc thiền định hay sự cô đơn, và vun đắp những mối quan hệ nuôi dưỡng tâm hồn bạn là điều cần thiết. Sức mạnh thực sự của nghiệp số 2 là khả năng yêu thương vô điều kiện bắt đầu từ bản thân bạn. Nếu số nghiệp của bạn là 3, cuộc sống của bạn được hướng dẫn bởi sự thể hiện và giao tiếp sáng tạo. Số 3 được biết đến với năng lượng sôi động và vui vẻ. Và những người có số này có tài năng bẩm sinh trong việc thể hiện suy nghĩ và cảm xúc một cách sáng tạo. Bạn có thể xuất sắc trong nghệ thuật, viết nhạc hoặc bất kỳ lĩnh vực nào cho phép bạn chia sẻ tầm nhìn của mình với thế giới. Tuy nhiên, với tất cả tiềm năng sáng tạo này cũng cần có kỷ luật và sự tập trung. Thử thách lớn đối với những người có số 3 là học cách cân bằng cảm hứng với hành động thực tế. Thường thì các ý tưởng có thể nảy sinh quá vội vàng, nhưng không có khả năng thực hiện một cách nhất quán, cuối cùng có thể không bao giờ rời khỏi tờ giấy. Bạn có thể thấy mình bắt đầu nhiều dự án cùng một lúc mà không hoàn thành bất kỳ dự án nào. Bài học ở đây là phát triển tính tự giác để theo đuổi ý tưởng của bạn đến cùng, ngay cả khi sự nhiệt tình ban đầu đã suy giảm. Con số 3 cũng liên quan đến giao tiếp và phát triển các mối quan hệ lành mạnh. Khả năng kết nối với người khác là một trong những năng khiếu tuyệt vời nhất của bạn, nhưng nó cũng có thể trở thành điểm yếu nếu bạn không biết cách quản lý năng lượng của mình. Điều quan trọng là học cách lắng nghe nhiều như bạn nói và chọn những từ ngữ nâng cao tinh thần, truyền cảm hứng thay vì gây tổn thương. Sự biến đổi thực sự xảy ra khi bạn nhận ra rằng giao tiếp là một con đường hai chiều. Ngoài ra, con số 3 còn dạy bạn về tầm quan trọng của niềm vui và một cuộc sống nhẹ nhàng. Không cần phải luôn luôn coi trọng mọi thứ, mà đôi khi khả năng mang lại ánh sáng và tiếng cười cho môi trường xung quanh có thể là một điều may mắn. Tuy nhiên, điều cần thiết là không sử dụng sự hài hước và vui vẻ như một cách để đối mặt với những vấn đề sâu sắc hơn. Tìm kiếm sự cân bằng giữa niềm vui và trách nhiệm là chìa khóa cho một cuộc sống trọn vẹn và ý nghĩa. Nếu con số nghiệp của bạn là số 4, cuộc sống của bạn gắn liền với việc theo đuổi sự ổn định, trật tự và an ninh. Những người có số 4 thường là người xây dựng, được thúc đẩy để tạo ra những nền tảng vững chắc trong mọi lĩnh vực của cuộc sống, từ công việc đến cuộc sống gia đình.
bạn có một năng lượng thực tế và có tổ chức thúc đẩy bạn tìm kiếm sự thỏa mãn thông qua nỗ lực và kiên trì. Tuy nhiên, với tất cả cấu trúc này, bạn có thể dễ dàng rơi vào khuôn mẫu cứng nhắc và bướng bỉnh. Bài học cuộc sống cho số 4 là học cách cân bằng giữa bảo mật và linh hoạt. Bạn có thể dễ dàng gắn bó với chúng một cách làm việc nhất định và chống lại sự thay đổi. Nhưng hãy nhớ rằng, cuộc sống được tạo nên từ những chu kỳ, và một phần trong hành trình của bạn là học cách thích nghi với hoàn cảnh mới mà không mất tập trung vào những điều quan trọng. Thách thức ở đây là khả năng lập kế hoạch và tổ chức, nhưng cũng phải cởi mở với những điều không mong đợi. Người có số 4 thường phải đối mặt với áp lực cảm giác như họ luôn phải kiểm soát. Điều này có thể tạo ra căng thẳng và cảm giác nặng nề, như thể trách nhiệm về mọi thứ đều đè nặng lên vai bạn. Học cách ủy thác niềm tin cho người khác và buông bỏ sự kiểm soát một chút có thể mang lại sự tự do. Sự chuyển biến thực sự xảy ra khi bạn nhận ra rằng sức mạnh không chỉ đến từ sự ổn định mà còn từ khả năng kiên cường khi đối mặt với nghịch cảnh. Con số 4 cũng dạy bạn về tầm quan trọng của việc cân bằng giữa công việc và giải trí. Tập trung quá nhiều vào việc xây dựng một cuộc sống an toàn có thể dẫn đến làm việc quá sức hoặc chủ nghĩa toàn cầu. Hãy nhớ rằng, cuộc sống không chỉ là những gì bạn có thể đạt được hay xây dựng, mà còn là cảm giác của bạn trên hành trình tìm thời gian để thư giãn, vui chơi và nuôi dưỡng đam mê của bạn là điều cần thiết cho cuộc sống cân bằng và trọn vẹn. Nếu nghiệp của bạn là số 5, cuộc sống của bạn được hướng dẫn bởi cuộc tìm kiếm tự do, sự thay đổi và phiêu lưu. Những người có số 5 có năng lượng khám phá không ngừng nghỉ và tự nhiên. Họ bị thu hút bởi những trải nghiệm mới, du lịch và bất cứ điều gì thách thức hiện trạng. Sứ mệnh của bạn là học cách di chuyển khắp thế giới một cách linh hoạt và cởi mở, chấp nhận sự không chắc chắn và sử dụng nó như một công cụ tăng trưởng. Tuy nhiên, việc không ngừng tìm kiếm sự mới lạ có thể mang lại thử thách cho việc học tập. Bạn cần tìm ra sự cân bằng giữa tự do và trách nhiệm. Một trong những bài học tuyệt vời cho những người có nghiệp số 5 là hiểu rằng tự do thực sự không chỉ là khả năng đến và đi, mà còn là khả năng thích ứng với mọi tình huống bằng sự duyên dáng và trí thông minh. Hãy cảm thấy rằng việc ở một nơi hoặc một tình huống quá lâu giống như bị mắc kẹt. Bí mật cho sự tiến hóa của bạn là nhận ra rằng đôi khi sự ổn định có thể cung cấp nền tảng cần thiết cho một cuộc phiêu lưu vĩ đại hơn trong tương lai. Thách thức đối với số 5 là tránh hành vi bốc đồng và thiếu cam kết. Nhu cầu thay đổi liên tục có thể dẫn đến sự hời hợt trong cả dự án lẫn các mối quan hệ, rất dễ để cảm thấy buồn chán và chuyển sang điều gì đó mới mà không hoàn thành những gì đã bắt đầu. Học cách tập trung và nhìn thấu đáo mọi thứ là điều cốt yếu để cân bằng năng lượng chuyển động này. Sự biến đổi xảy ra khi bạn cố gắng duy trì sự phấn khích của tinh thần, thích phiêu lưu trong khi nuôi dưỡng những nguồn cội hỗ trợ bạn. Hơn nữa, số 5 dạy bạn về tầm quan trọng của việc tận hưởng hiện tại thay vì luôn tìm kiếm sự kiện hay trải nghiệm lớn tiếp theo. Đôi khi, cuộc phiêu lưu vĩ đại nhất nằm ở việc nhìn vào bên trong bản thân để khám phá thực sự là ai và làm thế nào bạn có thể sử dụng sự tự do một cách có ý thức. Số 6 là bảo vệ và chăm sóc người khác. Những người có con số này bẩm sinh thường có xu hướng giúp bảo vệ và chăm sóc người khác. Năng lượng của số 6 xoay quanh việc tạo ra một môi trường an toàn và yêu thương, dù trong gia đình, cộng đồng hay bất kỳ nhóm nào mà bạn là thành viên. Tuy nhiên, mong muốn được quan tâm này đôi khi có thể dẫn đến thách thức quên mất bản thân. Bài học quan trọng cho số 6 là học cách tìm sự cân bằng giữa cho và nhận. Có thể bạn sẽ có xu hướng đảm nhận nhiều trách nhiệm hơn mức mình nên làm, đến mức bỏ bê nhu cầu của bản thân. Bạn có thể thấy mình đang cố gắng giải quyết vấn đề của mọi người xung quanh, và trong quá trình đó, bản thân bạn bị choáng ngợp về mặt cảm xúc. Thách thức ở đây là nhận ra rằng để chăm sóc tốt cho người khác, trước tiên bạn cần phải đối xử tốt với chính mình. Sự hòa hợp thực sự đến từ việc học cách nói không khi cần thiết và thiết lập những ranh giới lành mạnh. Một điểm quan trọng khác của số 6
là xu hướng toàn cầu trong các mối quan hệ. Bạn có thể mong đợi quá nhiều từ mỗi người hoặc tạo ra những tiêu chuẩn không thể đáp ứng được cho bản thân. Điều này có thể dẫn đến sự thất vọng. Bài học là hãy chấp nhận rằng cả bạn và những người khác đều là con người, và sự không hoàn hảo là một phần của hành trình. Học cách yêu thương vô điều kiện và chấp nhận những sai sót khi có cơ hội phát triển là chìa khóa để biến đổi. Ngoài ra, số 6 còn dạy về tầm quan trọng của việc nuôi dưỡng lòng tự yêu bản thân. Mong muốn được giúp đỡ và hỗ trợ có thể khiến bạn quên mất việc chăm sóc bản thân. Những thực hành về mặt cảm xúc như thiền, chăm sóc bản thân và tìm kiếm những sự thích mang lại niềm vui là điều cần thiết để cân bằng năng lượng của con số này. Sức mạnh thực sự của số 6 nằm ở khả năng yêu thương, bắt đầu từ chính bạn và sau đó mở rộng tình yêu đó đến thế giới xung quanh bạn. Số 7 là tìm kiếm kiến thức và hiểu biết tâm linh. Nếu con số nghiệp báo của bạn là số 7, cuộc sống của bạn có mối liên hệ sâu sắc với việc tìm kiếm kiến thức, trí tuệ và hiểu biết tâm linh. Con số 7 được biết đến như là con số của những nhà thần bí và học giả. Với con số này, bạn có những câu hỏi nội tâm một cách tự nhiên và không ngừng tìm kiếm ý nghĩa sâu sắc hơn của cuộc sống. Sứ mệnh của bạn là khám phá những bí ẩn của sự tồn tại, cho dù thông qua nghiên cứu, thiền định hay khám phá tâm linh. Tuy nhiên, việc tìm kiếm chiều sâu này có thể mang đến những thử thách về sự cô lập và mất kết nối với thế giới xung quanh bạn. Cân bằng việc tìm kiếm kiến thức với trải nghiệm thực tế của cuộc sống có thể trở thành một thử thách lớn. Bạn có thể có xu hướng bị cuốn vào thế giới ý tưởng và khái niệm, mà đôi khi quên đi tầm quan trọng của việc sống trong thời điểm hiện tại. Điều này có thể khiến bạn cảm thấy mất kết nối với mọi người xung quanh, vì bạn luôn tìm kiếm điều gì đó sâu sắc hơn. Thách thức ở đây là sử dụng những gì bạn học được để làm phong phú thêm các tương tác và trải nghiệm của bạn trong thế giới thực. Số 7 cũng mang đến thách thức về lòng tin trong việc tìm kiếm sự thật ẩn giấu. Bạn có thể trở nên hoài nghi quá mức hoặc dè dặt, không cho phép mọi người tiếp cận gần hơn. Mở rộng trái tim và tin tưởng người khác, ngay cả khi không có tất cả câu trả lời, là một bước quan trọng trong hành trình tâm linh của bạn. Sự biến đổi thực sự xảy ra khi bạn nhận ra rằng trí tuệ không chỉ nằm trong lời nói của những người khôn ngoan, mà còn trong những trải nghiệm đơn giản của cuộc sống hàng ngày. Hơn nữa, số 7 còn dạy về tầm quan trọng của sự cân bằng giữa tâm trí và tinh thần. Bạn rất dễ bị lạc trong sách vở hoặc thực hành tâm linh, nhưng sự trưởng thành thực sự sẽ đến khi bạn học cách tích hợp kiến thức đó vào cuộc sống hàng ngày. Thiền định và những khoảnh khắc cô tịch là quan trọng, nhưng cũng không kém phần quan trọng là việc tích cực tham gia vào cuộc sống và chia sẻ trí tuệ của bạn với người khác. Thử thách là tìm ra con đường trung gian giữa trời và đất, giữa hiểu biết và tồn tại. Số 8 là quyền lực và thành công. Nếu số nghiệp của bạn là số 8, cuộc sống của bạn sẽ được đánh dấu bởi việc theo đuổi quyền lực, thành công và thành tựu vật chất. Số 8 là con số của tham vọng, lãnh đạo và khả năng hiện thực hóa những ước mơ lớn trong thế giới vật chất. Những người có con số này được kêu gọi xây dựng sự dẫn dắt và đạt được thành công. Bạn có tiềm năng cực kỳ thành công trong lĩnh vực tài chính, kinh doanh và bất kỳ lĩnh vực nào đòi hỏi sự quyết tâm và tầm nhìn chiến lược. Tuy nhiên, với tất cả tiềm năng này sẽ đi kèm với những trách nhiệm lớn lao và thử thách. Bài học cuộc sống cho số 8 là học cách sử dụng quyền lực một cách khôn ngoan và chính trực. Mong muốn đạt được thành công đôi khi có thể dẫn đến cách tiếp cận quá tập trung vào kết quả mà quên đi giá trị của các phương tiện để đạt được chúng. Có nguy cơ thực sự là bị ám ảnh bởi địa vị, tiền bạc hoặc quyền lực. Điều này có thể khiến bạn xa rời những điều thực sự quan trọng. Thử thách ở đây là tìm kiếm sự cân bằng giữa thành công vật chất và phát triển tinh thần. Một thách thức chung đối với những người có số 8 là học cách đối mặt với sự mất mát. Cuộc sống có thể mang lại những thăng trầm, đặc biệt cho những người ở vị trí lãnh đạo hoặc trách nhiệm. Sự chuyển đổi thực sự xảy ra khi bạn học cách coi thử thách là cơ hội để tăng trưởng và phát triển, thay vì là thất bại.
Khả năng phục hồi là một bài học thiết yếu. Thành công thực sự không chỉ được đo lường bằng những gì bạn đạt được, mà còn bằng những gì bạn học được trong suốt chặng đường. Hơn nữa, số 8 dạy về tầm quan trọng của sự hào phóng và lòng biết ơn. Khi bạn đạt được thành công, điều quan trọng là cống hiến cho thế giới. Điều này có thể thông qua các hành động từ thiện giúp người khác phát triển, hoặc sử dụng ảnh hưởng của bạn để làm điều tốt. Sức mạnh thực sự của số 8 là khả năng biến đổi thế giới xung quanh bạn, không chỉ cho bản thân mà cho tất cả mọi người. Số 9 là lòng nhân ái và tình thương. Nếu số nghiệp của bạn là số 9, cuộc sống của bạn sẽ được đánh dấu bởi lòng nhân ái, vị tha và mong muốn tạo ra sự khác biệt trong thế giới. Số 9 là con số của những người theo chủ nghĩa nhân đạo, những người nhìn thế giới qua lăng kính của tình yêu và sự đồng cảm. Những người có con số này cảm thấy có lời kêu gọi tự nhiên để phục vụ người khác và đấu tranh vì những lý do mà họ tin vào. Sứ mệnh của bạn là trở thành một nguồn cảm hứng, chữa lành và biến đổi trên thế giới. Tuy nhiên, năng lượng mạnh mẽ này cũng đến với những thử thách riêng của nó. Bài học tuyệt vời cho số 9 là học cách cân bằng mong muốn được giúp đỡ với nhu cầu bảo vệ bản thân về mặt cảm xúc. Bạn có thể cảm thấy choáng ngợp trước những vấn đề của thế giới, hoặc cảm thấy rằng bạn có trách nhiệm phải giải quyết mọi thử thách. Thử thách ở đây là hiểu rằng bạn không thể cứu tất cả mọi người, và bạn cần phải chăm sóc bản thân để tiếp tục giúp đỡ. Sự biến đổi bền vững xảy ra khi bạn học cách nói không và nhận ra giới hạn của bản thân. Một điểm quan trọng khác là xu hướng chủ nghĩa lý tưởng quá mức. Số 9 có tầm nhìn mạnh mẽ về việc thế giới có như thế nào, nhưng tầm nhìn này đôi khi có thể xung đột với thực tế. Thách thức là chấp nhận rằng thế giới không hoàn hảo và sự thay đổi thực sự diễn ra từng bước, không phải ngay lập tức. Học cách tìm ra vẻ đẹp trong những chiến thắng nhỏ và coi trọng mọi tiến bộ là điều cần thiết. Hơn nữa, số 9 dạy về sức mạnh của sự tha thứ và chấp nhận. Đối với những người có con số này, có thể có sự gắn bó chặt chẽ với quá khứ hoặc lý tưởng về cách mọi thứ lẽ ra phải. Học cách tha thứ cho bản thân và người khác và buông bỏ là điều cần thiết. Sức mạnh thực sự của số 9 là ngọn hải đăng của ánh sáng và tình yêu, chấp nhận cả bóng tối và ánh sáng của cuộc sống. Một khi bạn hiểu được con số nghiệp báo của mình và những thách thức cụ thể mà nó mang lại, bạn sẽ cảm nhận được sức mạnh và sự bình an trong tâm hồn. Bước tiếp theo là học cách chuyển hóa nghiệp tiêu cực thành điều gì đó tích cực. Tin tốt là nghiệp không phải là số phận cố định hoặc không thể thay đổi. Nó có thể được điều chỉnh và cân bằng thông qua các thực hành có ý thức và nỗ lực liên tục. Bước đầu tiên trên hành trình này là nhận ra rằng tất cả nghiệp tiêu cực thực sự là một cơ hội để phát triển tâm linh. Nó giống như một giáo viên thách thức bạn phát triển tốt hơn, học một kỹ năng mới hoặc đối mặt với nỗi sợ hãi sâu sắc. Một trong những cách mạnh mẽ nhất để chuyển hóa nghiệp tiêu cực là thông qua thiền định. Thực hành thiền định tự xuyên ngầm cho phép bạn tiếp cận những phần sâu thẳm trong tiềm thức của mình, nơi nhiều mẫu nghiệp được lưu giữ. Qua thiền định thường xuyên, bạn có thể bắt đầu quan sát suy nghĩ và cảm xúc của mình từ một góc nhìn cao hơn mà không bị cuốn đi bởi các phản ứng tự động. Thiền hướng dẫn tập trung vào sự tha thứ để tẩy sạch nghiệp chướng và giải phóng những cảm xúc tiêu cực có thể đặc biệt hiệu quả. Chìa khóa ở đây là sự nhất quán. Chỉ cần dành vài phút mỗi ngày để thiền có thể mang lại sự chuyển đổi đáng kể theo thời gian. Một phương pháp thực hành quan trọng khác là hiểu biết về bản thân thông qua việc tự phân tích, viết nhật ký để bạn suy ngẫm về hành động hàng ngày, cảm xúc và phản ứng. Cảm xúc và phản ứng có thể giúp xác định các kiểu mẫu lặp lại của nghiệp tiêu cực. Hãy tự hỏi bản thân: tại sao tôi lại phản ứng theo cách này? Hoặc điều gì có thể tình huống này đang cố gắng dạy tôi? Những câu hỏi này sẽ dẫn đến nhận thức và hiểu biết, là bước đầu tiên để thay đổi. Theo thời gian, bạn sẽ bắt đầu nhận thấy rằng nhiều tình huống thử thách mà bạn gặp phải thực sự phản ánh những bài học mà bạn vẫn chưa học được. Sự tha thứ cho cả bản thân và người khác là một thành phần quan trọng khác trong việc cân bằng nghiệp.
Chúng ta thường mang theo những gánh nặng cảm xúc nặng nề, khiến mình bị ràng buộc với các chu kỳ nghiệp tiêu cực. Bằng cách tha thứ, bạn có thể giải phóng những ràng buộc này và tạo không gian cho những năng lượng mới chạy vào cuộc sống của mình. Tha thứ không có nghĩa là quên đi hay chấp nhận hành vi có hại, mà thay vào đó là giải phóng bản thân khỏi gánh nặng của sự giận dữ, oán giận và nỗi đau. Một phương pháp thực hành hiệu quả cho việc này là kỹ thuật hòa giải và chữa lành tâm linh có nguồn gốc từ Hawaii. Khi bạn lặp lại các cụm từ như "Tôi xin lỗi", "Xin hãy tha thứ cho tôi yêu bạn", "Cảm ơn bạn", điều này đơn giản nhưng thực hành sâu sắc có thể giúp tẩy sạch những ký ức ghi nhớ nghiệp tiêu cực. Ngoài ra, những hành động có ý thức và từ bi trong cuộc sống hàng ngày có thể tác động sâu sắc đến việc chuyển hóa nghiệp. Khi bạn hành động với lòng từ bi, sự đồng cảm và lòng tốt, bạn tạo ra năng lượng tích cực xung quanh mình, có thể cân bằng và hóa giải nghiệp nhỏ trong quá khứ. Ví dụ như giúp đỡ một ai đó mà không mong nhận lại điều gì, nở một nụ cười chân thành với một người lạ, hoặc chỉ đơn giản là tử tế với chính mình trong những thời điểm khó khăn. Điều này tạo ra hiệu ứng lan tỏa của những làn sóng tích cực vang vọng trong trường năng lượng của bạn. Bằng cách chọn hành động có ý thức, bạn kiểm soát nghiệp chướng của mình và biến nó thành sức mạnh của ánh sáng và sự phát triển. Điều quan trọng là phải hiểu rằng nghiệp được hình thành từ những lựa chọn bạn thực hiện hàng ngày. Bằng cách thực hành những kỹ thuật này và kết hợp những thay đổi về tư duy vào cuộc sống của mình, bạn không chỉ cân bằng nghiệp mà còn tạo ra một con đường vĩ đại đầy mục đích, hài hòa và niềm vui. Đây là một hành trình biến đổi và khám phá bản thân mà những giáo lý tâm linh mời gọi chúng ta thực hiện. Trong suốt video này, chúng ta đã khám phá cách con số nghiệp chướng của bạn có thể là một bản đồ sâu sắc về những bài học mà bạn đã và đang học trong cuộc sống. Những điểm mạnh và thách thức có thể xuất hiện trên con đường của bạn. Mỗi con số từ 1 đến 9 đều mang một ý nghĩa độc đáo và mạnh mẽ. Hiểu được con số này giống như có một chiếc la bàn tâm linh chỉ đúng hướng, giúp bạn hiểu rõ hơn về chính mình. Khi khám phá con số nghiệp của mình, bạn sẽ nhận ra rằng những thử thách trong cuộc sống không phải là hình phạt mà là cơ hội để phát triển. Quan trọng hơn, bạn sẽ nhận thấy rằng mình có sức mạnh để chuyển hóa bất kỳ năng lượng tiêu cực nào, cân bằng nghiệp chướng và tạo ra một tương lai hài hòa, phù hợp với mục đích của bản thân. Đây là món quà thực sự mà nghiệp báo mang lại. Hiểu được khả năng sống với lòng nhân ái và ý định rõ ràng là một bước quan trọng trên hành trình tiến hóa tâm linh. Tôi rất muốn biết con số nghiệp chướng của bạn là gì. Hãy chia sẻ trong phần bình luận con số mà bạn đã khám phá được và cùng xem có bao nhiêu người khác có chung số nghiệp như bạn. Hãy cùng nhau xây dựng một cộng đồng biết giúp đỡ và học hỏi, nơi mọi người có thể chia sẻ kinh nghiệm, những thử thách và chiến thắng trên con đường tự hiểu biết. Ai biết được, có thể bạn sẽ tìm thấy ai đó đang trải qua những thử thách tương tự, hoặc một câu chuyện truyền cảm hứng giúp bạn đi tiếp. Nếu bạn thích nội dung này và muốn tiếp tục khám phá các chủ đề giúp phát triển tinh thần và hiểu rõ hơn về mục đích cuộc sống của mình, đừng quên đăng ký kênh, nhấn like và bật chuông để nhận thông báo về video mới. Hãy chia sẻ video này với những ai cần những thông tin chi tiết như vậy. Và nếu bạn đã sẵn sàng thực hiện bước tiếp theo trên hành trình chuyển hóa, hãy theo dõi video tiếp theo của chúng tôi, nơi chúng ta sẽ đi sâu hơn vào con đường tiến hóa tâm linh mà bạn có thể chọn đi.